Một số chính phủ khăng khăng đòi đàm phán, nhưng đàm phán của họ không nhằm mục đích giải quyết vấn đề mà là để thống trị. Cách tiếp cận của họ là hãy đàm phán để chúng ta có thể áp đặt bất kỳ điều gì chúng ta muốn lên phía bên kia đang ngồi đối diện. Vấn đề không chỉ là hạt nhân mà họ đang nói đến bây giờ, họ sẽ nêu ra những yêu cầu mới, và những yêu cầu mới này chắc chắn sẽ không được Iran đáp ứng, liên quan đến khả năng phòng thủ của đất nước, liên quan đến ảnh hưởng quốc tế của đất nước. Đừng làm điều này, đừng gặp người đó, đừng đến nơi đó, đừng sản xuất thứ đó. Tầm bắn tên lửa của các người không được vượt quá khoảng cách này. Có ai chấp nhận những điều này không? Đây chính là mục đích của đàm phán hay sao? Tuyên bố được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết đã gửi thư tới giới chức nước Cộng hòa Hồi giáo Iran kêu gọi đàm phán thỏa thuận hạt nhân. Tổng thống Mỹ đồng thời cảnh báo khả năng hành động quân sự nếu Iran từ chối. Trả lời phỏng vấn kênh tin tức kinh doanh Fox News hôm qua, Tổng thống Trump bày tỏ hy vọng các bên sẽ sớm đạt được một thỏa thuận hòa bình, ngăn chặn Iran có được vũ khí hạt nhân. Chúng tôi đang ở những khoảnh khắc cuối cùng. Chúng tôi không thể để họ có vũ khí hạt nhân. Tôi nghĩ rằng chúng tôi sẽ có một thỏa thuận và hy vọng là chúng tôi có thể đạt được một thỏa thuận hòa bình. Thời sự tiếng nói Việt Nam. Thông tin nhanh, bình luận sâu.